当真正的兽潮来袭，萧炎当机立断，却遭到三尊半圣傀儡拦路。为获取菩提古树的峡谷，竟然出现了兽潮异动，暂放恩怨，选择联手对抗。Thế nhưng, ở phía đối diện, nhìn Tiêu Viêm và mọi người chê nhau bổ đệ tử, tất nhiên Hồn Ngọc cùng đám người Cửu Phượng chẳng thể nào vui nổi. Mang theo gương mặt tức tối, cái tên Cửu Phượng liền liếc mắt sang bên cạnh hỏi, chắc Hồn Ngọc huynh cũng không vui vẻ khi thấy bọn người kia ẵm hết bổ đệ tử đi, khiến cho tất cả cố gắng của chúng ta biến thành bọt nước hết chứ. Nghe vậy, Hồn Ngọc âm trầm, nhìn về phía trước, hắn quát, Tiêu Viêm, giao 8 hạt bổ đệ tử cho hồn tộc ta và Thiên Yêu Hoàng tộc, việc này coi như xong. Đáp lại, Tiêu Viêm liền lắc nhẹ cái đầu, sát ý trên người hai bên cũng đồng thời tản ra, báo hiệu cho một cuộc chiến chuẩn bị diễn ra. Nhìn hắn, Cổ Thanh Dương quát, Hồn Ngọc, ngươi thật sự muốn khơi dậy đại chiến giữa cổ tộc và hồn tộc sao? Đại chiến sao? Từ trước tới giờ, hồn tộc ta chưa hề ngán ngại cổ tộc các ngươi. Vừa nói xong, đấu khí đen tuyền đã ùn ùn bộc phát từ cơ thể Hồn Ngọc, từng luồng dao động âm lãnh không ngừng tràn ra, thành âm vang lên quát, Tiêu Viêm giao cho ta, Cửu Phượng huynh cùng những người khác lo đám còn lại. Nghe vậy, Cửu Phượng gật đầu đáp, chúng ta động thủ đi. Cửu Phượng quát lạnh một tiếng, trong mắt đám người đang vây quanh nhóm Huân Nhi đều xuất hiện sát ý, đấu khí chợt bùng phát tấn công về phía trước. Đối mặt với sự vây công của hồn tộc và Thiên Yêu Hoàng tộc, đám người Huân Nhi cũng hừ lạnh một tiếng, vung tay lên hóa giải những luồng đấu khí kia. Ngay sau đó, hai bên liền lao vào nhau mà chiến, nhất thời một cuộc va chạm mạnh mẽ cũng liền bạo nộ. Chỉ trong nháy mắt, hai bên như hai tia chớp đã lao vào nhau mà đánh, từng tiếng nổ ầm ầm không ngừng vang ra. Vừa chiến, Tiêu Viêm cùng Hồn Ngọc vừa võ mồm hết sức quyết liệt, đáng tiếc Hồn Ngọc sau vài quyền giao thủ vẫn bị đẩy lui. Đến đây, hắn ta cảm nhận được thực lực cửu tinh đấu tôn đỉnh phong của Tiêu Viêm thì tức giận, năng lượng trong người dâng lên, ấn ký tộc văn xuất hiện. Cảm nhận năng lượng bát chuyển của đối thủ, Tiêu Viêm vẫn không dao động, còn phía bên kia, Hồn Ngọc đã liền vung tay, thủ ấn khổng lồ đánh ra. Đối diện với nó, chỉ thấy trọng xích của Tiêu Viêm vung lên, dòng dung nham nóng cháy như núi lửa phun trào bạo phát liền đập tan thủ ấn. Thấy vậy, Hồn Ngọc giật mình, ngay lập tức hắn định tung ra một đòn toàn lực. Đáng tiếc, chỉ nháy mắt đã thấy Tiêu Viêm xuất hiện trên đỉnh đầu hắn. Cười nhẹ một cái, sau đó Tiêu Viêm liền tung trưởng đánh bay Hồn Ngọc xuống phía dưới. Đồng thời ở xung quanh, mấy người Huân Nhi cũng chấm dứt cuộc chiến, một đòn liền đánh bay Cửu Phượng và mấy tên nhại nhép xuống mặt đất, khiến bọn chúng lảo đảo, trên miệng đồng thời thổ huyết. Đến đây, Tiêu Viêm cùng mọi người mới tập hợp lại giữa không trung, toàn bộ đứng dàn hàng, ánh mắt lạnh lẽo nhìn về phía đối thủ như để thị uy sức mạnh. Tuy nhiên, thì cùng lúc này thì không gian trước mắt mọi người cũng bắt đầu xuất hiện những vết rách ngày càng lớn. Sau khắc đó, mọi người nhìn nhau, tất cả đều hiểu đây chính là cánh cửa đưa bọn họ trở lại với không gian bên ngoài. Bởi vậy mà không chậm trễ, tất cả mau chóng phóng người thoát ra khỏi đây. Chớp mắt, chỉ thấy từng đạo thân ảnh như tia chớp đã lao vào bên trong. Cùng lúc này, ở tại bên ngoài, chỉ thấy từ gốc cây cổ thụ đột nhiên tỏa ra một luồng sóng xung kích mãnh liệt, làm nơi đây chao đảo. Gần đó, khi rung động bạo phát thì mấy người Thanh Lân cũng cảm nhận được, ánh mắt liền nhìn về phía bồ đề cổ thụ. Tích tắc sau, chỉ thấy thân ảnh Tiêu Viêm của mọi người hiện ra. Nhìn họ, mấy người Nạp Lan Yên Nhiên cũng liền phóng người đi tới. Rất nhanh, trao đổi với nhau một chút. Sau đó, Tiêu Viêm cùng mọi người thân hình cũng liền hạ xuống một khoảng đất trống gần đó. Cùng lúc này, sau khi người cuối cùng bị ném ra khỏi không gian kia, thì bồ đề cổ thụ bỗng rung chuyển kịch liệt. Chẳng mấy chốc, gốc cổ thụ kia đã dần chìm xuống lòng đất. Nhìn nó, Cổ Thanh Dương khẽ thở dài nuối tiếc nói: đáng tiếc, ta vẫn chưa thấy được bồ đề tâm. Ở một bên, Tiêu Viêm nghe được những lời này khẽ mỉm cười. Bàn tay khẽ đặt lên ngực mình, bên trong cơ thể nơi đó có một vật màu xanh biếc, đó chính là bồ đề tâm. Mang theo ánh mắt cảm kích, Tiêu Viêm tự nhủ nói: bồ đề huynh, đa tạ, hy vọng sau này còn có thể gặp lại. Lời anh ấy vừa dứt, bồ đề cổ thụ liền biến mất. Thế nhưng cùng lúc này, chỉ thấy mảnh không gian nơi đây đột nhiên vặn vẹo. Thấy vậy, Tiêu Viêm nhìn về phía Cửu Phượng thì chỉ thấy sau lưng hắn hiện lên một hư ảnh thiên hoàng khổng lồ bao phủ cả bầu trời. Nhìn hắn, Tiêu Viêm khẽ nhếch miệng lẩm bẩm nói: xem ra tộc trưởng kế tiếp của Thiên Yêu Hoàng tộc nên tìm người khác để thay thế rồi. Lời anh ấy vừa dứt thì phía bên kia, Cửu Phượng gã vội vã quát: Hồn Ngọc huynh, còn không mau ra tay đi. Nghe tiếng quát của Cửu Phượng, khuôn mặt Hồn Ngọc lạnh đi, trong tay hắn một quyển trục lập tức bị bóp nát. Sau đó, một luồng năng lượng kinh người lập tức tiến vào thân thể Cửu Phượng. Nhất thời, dựa vào năng lượng kia, con Thiên Yêu Hoàng lại càng bành trướng. Cuối cùng, Cửu Phượng gầm lên, hắn vung cánh phượng vẽ một đường lên hư không. Ngay lập tức, một khe hở hư không hình cầu liền xuất hiện. Bên trong thông đạo mơ hồ truyền ra một khí tức mạnh mẽ, màu tím đen kỳ dị, giống như giông bão thổi quét khắp bầu trời. Cảm nhận uy áp ấy, Tiêu Viêm lập tức phải dùng ra màn chắn chặn lại uy áp đang không ngừng ập về phía mình. Phía sau, mọi người thấy khí tức phô thiên cái địa hang thổi tới, tất cả sắc mặt đại biến, thất thanh hô lớn nói: là cường giả bán thánh sao? Đáp lại, Tiêu Viêm lập tức quát: không thể để cho bọn chúng thực hiện điều đó được. Lời anh ấy vừa dứt, bàn tay liền vung lên, hỏa diễm thành một mãnh thú dữ tợn, nhanh như chớp lao tới thông đạo không gian. Đáng tiếc, khi nó chưa kịp chạm tới không gian thì từ bên trong đó, một luồng hắc khí đã liền phóng ra phá tan hỏa thú dữ tợn.
Đến khi hắc khí từ từ tiêu tan, từ trong thông đạo tím đen kỳ dị kia, thân ảnh một lão già chống gậy mới từ từ đi ra bên ngoài. Nhìn qua, lão ta có vẻ vô cùng chật vật, ngay cả đi đứng cũng không vững. Khi lão vừa đi ra, Hồn Ngọc đã liền nhìn lão nói: hắn ở trong Bồ Đề cổ thụ tu luyện 1 tháng, thực lực tăng tiến một cách dữ dội lên cửu tinh đỉnh phong, đồng thời trong tay hắn lại có không ít Bồ Đề tử, thế nên chỉ có Cốt U trưởng lão ra tay thì mới lưu giữ được hắn. Nghe vậy, Cốt U lão giả kia cũng có chút ngạc nhiên, nhìn về phía Tiêu Viêm, trên khuôn mặt khô cằn của lão lộ ra một nụ cười cổ quái lẩm bẩm, không thể tin được tiểu tử này lại có cơ duyên như vậy. Nói rồi, lão nhìn chằm chằm vào mấy người Tiêu Viêm, thế nhưng dưới cái nhìn chăm chú của Cốt U, Tiêu Viêm chỉ lạnh lùng quát: rốt cuộc thì hôm nay vẫn phải đấu với cường giả bán thánh một trận rồi. Lời anh ấy vừa dứt, Cổ Thanh Dương liền ra tay bóp nát một quyển trục để mở ra thông đạo đưa mọi người rời đi. Đáng tiếc, quyển trục kia cũng không có tác dụng. Thấy vậy, Huân Nhi nhìn Cổ Thanh Dương với vẻ mặt lo lắng nói: vô ích, không gian nơi này đã bị phong tỏa bởi hư ảnh thiên hoàng, không được hắn cho phép thì bất kỳ dao động nào cũng không thể truyền ra ngoài. Lời Huân Nhi vừa dứt, phía xa, Cốt U lão giả di chuyển tầm mắt, nhìn sang phía đám người Huân Nhi rồi lập tức cười nhẹ quát: hóa ra là còn có một ít tiểu bối của cổ tộc. Cốt U trưởng lão, không nên cùng bọn hắn dây dưa, chậm trễ e rằng sẽ sinh biến. Trước tiên, bắt lấy Tiêu Viêm trước đã, việc còn lại nói sau đi. Bộ xương già này của ta đi lại đã quá vất vả rồi, cho nên ngươi cũng đừng thúc giục ta như thế chứ. Không ngờ Tiêu tộc suy bại đã lâu mà vẫn còn có thể xuất hiện một người như ngươi. Lão phu là Cốt U, ngươi cũng có thể gọi ta là Nhị Thiên Tôn. Nghe vậy, gương mặt Tiêu Viêm cùng mọi người đồng thời nhíu lại, bàn tay trong vô thức đột nhiên siết chặt lẩm bẩm nói: xong chuyện này thì khi trở về, ta sẽ lập tức luyện hóa Bồ Đề Tâm, chỉ cần tiến vào cảnh bán thánh thì ngày sau cũng không cần quá e ngại hồn điện nữa. Nói rồi, anh ấy sát ý tỏa ra, còn phía bên kia, Cốt U ho khan một tiếng, ánh mắt lóe lên quang mang, nhìn Tiêu Viêm quát: giới thiệu như vậy là đủ rồi, Tiêu tộc tiểu bối, kế tiếp ngươi tự mình theo ta về hồn tộc hay là muốn ta phải động thủ? Nghe vậy, Tiêu Viêm quay đầu lại nhìn mọi người hỏi: Huân Nhi, muội cùng mọi người có thể ngăn cản hắn một lúc không? Đáp lại, Huân Nhi khẽ gật đầu, thất thải tộc văn hiện lên, khí tức của nàng cũng đột nhiên tăng vọt, kim sắc hỏa diễm tràn ngập trong mắt. Bên cạnh, Tiêu Viêm không chút chậm trễ, thân hình chợt lui lại, hai tay vung lên, anh ấy đồng thời xuất ra 5 loại hỏa diễm. Nhìn thấy động tác của Tiêu Viêm, khuôn mặt khô cằn của Cốt U cũng rung lên quát: ngươi muốn dung hợp dị hỏa sao? Lão phu cũng rất tò mò, liệu uy lực của dị hỏa dung hợp này của ngươi có đáng sợ như đồn đại hay không? Nói rồi, ánh mắt Cốt U nhìn Huân Nhi cách đó không xa, trên khuôn mặt khô cằn lộ ra một chút tươi cười nói: tiểu nữ cổ tộc kia lại sở hữu tuyệt phẩm huyết mạch được xưng hoàn mỹ nhất của cổ tộc đó sao? Đáng tiếc, người vẫn chưa phải là đối thủ của lão phu. Cốt U vừa nói xong, thân hình liền biến mất tại chỗ một cách quỷ dị. Nhìn thấy một màn này, Huân Nhi khẽ biến sắc mặt, thân thể mềm mại cũng nhanh chóng thoái lui. Sau đó, nàng liền đánh ra một chưởng đánh vào hư vô. Một chưởng vừa hạ xuống làm cho không gian trực tiếp bị vặn vẹo, mà thân ảnh già nua của Cốt U thánh giả cũng bị buộc phải xuất hiện. Đến đây, một cuộc chiến quyết liệt cũng liền nổ ra. Và liệu rằng tiếp theo, Tiêu Viêm có thành công đánh bại Cốt U hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!